Cho đèn cao thì chói mắt, không có người thì cho cao được. Quay, tuyệt vời. Mà cái con gì nó có bay ông bắt khó chịu bay. Ôi, đang làm cỏ hay sao ấy. Đây. Quá tối rồi. Mà hy vọng đường này nó sẽ thông. Ôi ơi, nó đi được không ta? Má ơi. Ai... Wow, tuyệt vời. Ui da. Đậu đây đợi chút đã, coi lại cái Google có đường chạy được không biết. Đi được, chắc đi được. Phát. Ui da. Buổi đêm nó toàn con gì nó bay vào mắt khó chịu. Ôi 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 ôi. Ui. Tiếp à? Wow. Hai bên là nước. Hai bên là ven sông gì đó. Rồi, vòng ra rồi.
Đi đường nào đây ta? Ta phải coi Google. Con gì kêu dữ ta? Cú à? Hết hồn. Ui. À. Đi được thì ta. Ôi con ếch. Uầy. Đèn cao thôi, tối lắm. Wow, toàn con gì nó bay bắt, khó chịu quá. Wow. Ấy, này ban ngày ở đây mát đấy chứ. Wow. Ui. À đủ má. Đi đường nào đây? À đủ. Đường này không đi được rồi. Này đi được không ta? Wow đủ má. Google nó chỉ cái đường gì vậy? Không đi được rồi. Vãi cả đái. Đi được không nhỉ? Coi lại đã. Vãi. Gì vô gì cái nơi heo hắt này biết. À. Sở thích quái đản. À Google có đường đi mà cuối cùng đéo đi được. Coi lại nào. Thôi đi ra. Ra thôi. Hết đường đi rồi. Nó xong hết đường đi rồi. Wow. Có thể là trước có đường đi. Mình xem vệ tinh thì nó có cái đường mòn nhỏ nhỏ ấy. À, ở đây mình chạy ngày chạy ban ngày thì thích quá. Đường mát mẻ. Ôi. Đấy, chó sủa. Wow. Tuyệt vời. Rồi căn bản là ban ngày mình làm không có thời gian, tối có chút thời gian thì mình hay chạy kiếm chỗ nào ít người với là thông thoáng mát mát mình hay chạy. Chỉnh cái đèn thấp chói mắt ra tới đường lớn rồi. Được quá, kẹo trái kẹo phải đây. Khổ quá, phải coi rồi.
À